Rồi bắt ra ngoài chưa để tôi đọc nữa. Đồ ngâm tí dầu vào. Đâu em dưới đó xem anh đóng. Mình đang tháo này ra làm thành nó thấy sang mà làm. Có khẩu tiền. Con này tháo cái bơm cân lại. Đất của đây bàn tay. Thực tí. Tăng dốc mà tăng dốc luôn. Cái để đánh quậy. Ê, mình đi học chưa? Nghe đợi.
đợi viên ông đang này này. Chắc phải đúng rồi. Kìa. Cái búa này kìa. Búa này rồi. Chắp. Cách bác đi này. Bánh mạnh nào, bánh nữa đi, bánh vô qua, bánh mạnh vào. Đẩy bên đây, cho đầu mỏng vào, đừng ti vào đây nó bục, ti vào cái mỏng cái đấy đấy. Đồ vừa lồn mày. À. Bé nhưng mà nó hơi quá chắc chắn luôn. Như thế thì nó
ăn cơm. Tay kìa bọn được. Quá đẹp. Cánh đấy.
đục hết vòng.
anh này thì để mà trắng mỗi chóm ở chỗ giữa này nhá. Nó thì kín kịt, lác đác. Già không đều. Đây này. Rồi vào cái máy cắt lỗ phát. Rồi mới. Nó cũng có.
rất nhiều nhưng mà đựng tiền đâu, có tiền đâu mà. Cứ mới Cẩn thận. hộp ra ngoan rồi. Đấy. Cả một máy. Thế bao giờ mới gỡ lại vốn?